Trong cái vũ trụ anime rộng như hội chợ xuân và nhiều như quần nguyên, không có ít nhân vật khiến người ta phải thốt lên: ủa, nhìn quen quen. Chẳng lẽ là ai đó ngoài đời với dàn nhân vật vừa xịn vừa dở, vừa thần thánh vừa phèn? Thì câu hỏi đặt ra là các ông tác giả đã moi đâu ra cảm hứng để tạo nên những nhân vật khiến chúng ta khắc cốt ghi tâm vậy? Có người lấy cảm hứng từ các huyền thoại thể thao, có người bê nguyên hình tượng minh tinh Hollywood, thậm chí có ông dựng nguyên idol thành phản diện luôn cho đỡ phí. Và ngày hôm nay, hãy cùng tôi khám phá một list danh sách những nhân vật anime lấy cảm hứng từ người thật, để xem ngoài đời họ tranh xả ra sao. Vào tay tác giả thì lại bị nhào nặn như thế nào nhá. Không cần chần chừ nữa, hãy cùng vào món chính thôi. Nếu anh em đã quá quen thuộc với những tác phẩm mơ mộng, huyền ảo của Studio Ghibli như Vùng đất linh hồn hay Lâu đài di động của Hao, thì anh em chắc chắn sẽ phải bất ngờ khi thưởng thức movie gió nổi The Wind Rises. Bộ phim này là một bản tình ca buồn về chiến tranh, ước mơ và một người đàn ông yêu máy bay hơn cả yêu chính bản thân mình. Nhân vật chính Jiro Horikoshi không phải là nhân vật hư cấu mà được xây dựng dựa trên một người thật, việc thật, một kỹ sư đã ghi dấu ấn sâu đậm trong lịch sử nước Nhật. Jiro ngoài đời thực sinh năm 1903 là một kỹ sư hàng không xuất sắc, người đứng sau sự ra đời của tiêm kích Mitsubishi A6M0, loại máy bay từng khiến cả Thái Bình Dương phải dè chừng trong Thế chiến thứ hai. Ông không phải là một chiến binh, cũng chẳng phải là người theo chủ nghĩa quân phiệt. Ông chỉ đơn thuần là một kỹ sư kỹ tính, đam mê cơ khí đến mức gần như tách biệt với thế giới bên ngoài. Không ồn ào, không màu mè, Jiro thật là một con người của công việc, sáng chế, thử nghiệm, cải tiến và lặp lại. Tất cả những gì ông yêu là khí động học và động cơ piston, là những con số lạnh lùng trên bản thiết kế. Trong phim, đạo diễn Miyazaki đã thổi vào Jiro một linh hồn thí sĩ, không chỉ là một kỹ sư tính toán với thước kẻ và compa, mà là một người đàn ông biết mơ, biết dung cảm và biết yêu. Tình yêu ấy đến khi gặp Naoko, một cô gái mong manh như cánh hoa, mang trong mình căn bệnh lao phổi. Thứ định mệnh đã rút ngắn thời gian sống, nhưng lại khiến từng khoảnh khắc trở nên vô giá. Tình yêu của Jiro và Naoko không ồn ào, không cháy bỏng, mà nhẹ nhàng như sương sớm vắt qua những dãy núi. Một thứ tình cảm vừa đẹp vừa mỏng manh, như thể họ yêu nhau bằng ánh mắt và những khoảng lặng nhiều hơn là lời nói. Họ gặp nhau trong biến cố, yêu nhau trong lặng lẽ và cưới nhau trong một cuộc chạy đua với thời gian. Khi Naoko chọn từ bỏ điều trị để được sống trọn từng ngày bên cạnh người mình thương, khán giả xem Gió nổi không chỉ đang theo dõi một hành trình chế tạo máy bay, mà còn là hành trình xây dựng một mối quan hệ giữa hai con người, nơi tình yêu không hứa hẹn lâu dài, chỉ dám lặng lẽ nở hoa dưới bóng chiến tranh và bệnh tật. Chúng ta vừa dõi theo những chiếc máy bay vút lên trời cao, vừa thấy trái tim mình chìm xuống đáy khi chứng kiến hai con người cố níu lấy hạnh phúc trong một thế giới đang rạn nứt. Một tình yêu không dài nhưng sâu, một cái kết không trọn vẹn nhưng khó có thể quên. Nếu Jiro thật là người đặt cả tâm trí vào cánh quạt và trục quay, thì Jiro của Miyazaki lại dành thêm cả trái tim và nỗi trăn trở cho từng giấc mơ mình theo đuổi. Một người của logic biến thành kẻ đối thoại với hoài nghi. Người kỹ sư nay lại là kẻ chiêm nghiệm, triết lý, thơ mộng đến mức dân văn còn phải ngả mũ. Ai bảo dân kỹ thuật khô khan? Miyazaki đã cài sẵn cho anh một hệ điều hành nội tâm full cảm xúc, update liên tục qua từng biến cố. Và có lẽ cũng vì vậy, Gió nổi không chỉ là câu chuyện của Jiro Horikoshi, mà còn là bản ngụ ngôn về những người mộng mơ giữa thời đại nghiệt ngã. Một nhân vật có thật nhưng được tái sinh bằng chất liệu của nỗi buồn. Trong list này mà không có ông cháu Rock Lee thì đúng là một thiếu sót quá lớn. Và chả cần đoán rông đoán dài, cu cậu này được lấy cảm hứng từ chính huyền thoại võ thuật Lý Tiểu Long, Bruce Lee, một cái tên đã trở thành biểu tượng vượt thời gian. Lý Tiểu Long ngoài đời không chỉ là một diễn viên hành động nổi tiếng, mà còn là một triết gia võ thuật, người sáng lập triệt quyền đạo với tư tưởng Be Water My Friend. Ông không chỉ đánh đấm đẹp mà còn là minh chứng sống cho sức mạnh của kỷ luật, nỗ lực và phá bỏ giới hạn của bản thân. Sinh thời, Lý Tiểu Long luôn bị nghi ngờ, bị gạt bỏ khỏi các vai lớn vì là người gốc Á, nhưng ông chưa từng bỏ cuộc. Thay vào đó, ông biến chính sự phân biệt đối xử đó thành động lực để rèn luyện và tỏa sáng, một kiểu mền thực tế trong đời sống phương Tây. Lý Tiểu Long mang một tinh thần bất khuất, dẻo dai, bùng cháy như một ngọn lửa không thể dập tắt. Từng cú đấm, từng cú đá của ông không chỉ để tấn công, mà như để đang gào lên rằng tôi ở đây, tôi tồn tại và tôi sẽ không dừng lại. Vậy thì Rock Lee đã thừa hưởng những gì từ ông? Không chakra, không nhẫn thuật, không thiên phú. Một thanh niên đẻ ra đã nghèo kỹ năng nhưng lại mang trong mình nghị lực không ai sánh bằng. Lee là hiện thân của nỗ lực tuyệt đối, một người học trò không có gì trong tay ngoài sức mạnh cơ bắp và đôi chân không biết mỏi. Giống như Lý Tiểu Long, Rock Lee không chỉ chiến đấu bằng nắm đấm mà còn bằng niềm tin rằng nỗ lực có thể vượt qua tài năng bẩm sinh.
Cả hai đều tỏa ra cái khí chất, không cần phép màu, chỉ cần máu và mồ hôi. Và cái cách họ truyền cảm hứng nó không đến từ sự hoàn hảo mà đến từ sự bất chấp. Thậm chí tạo hình của Rock Lee là màn cosplay công khai, kiểu tóc bổ luống như lấy khuôn úp lên, bộ đồ xanh ôm sát y chang bộ đồ tập của Lý Tiểu Long, cộng thêm cặp lông mày sâu gióm phiên bản anime hóa. Tất cả khiến người ta chỉ cần nhìn thôi cũng thấy thấp thoáng bóng dáng rồng nhỏ ngày nào đang bật nhảy giữa làng lá. Nhưng cũng có điểm khác biệt. Rock Lee không ngầu kiểu cool ngầu lạnh lùng như Lý Tiểu Long. Thay vào đó, cậu được khắc họa gần gũi, có phần hề hước và đầy cảm xúc. Có thể vừa đấm nhau nảy lửa, vừa khóc ngon lành khi sư phụ cho một cái gật đầu động viên. Cậu là kiểu nhân vật khiến ta cảm thấy gần gũi, như thấy chính bản thân mình ở trong. Chính điều đó khiến Rock Lee không phải là một bản copy paste đơn thuần, mà là một lời tri ân, một phiên bản anime hóa ngập tràn năng lượng và cảm hứng. Nếu Lý Tiểu Long là tượng đài cho việc đừng giới hạn bản thân, thì Rock Lee là minh chứng sống động rằng kể cả khi bị giới hạn, ta vẫn có thể phá vỡ nó bằng ý chí thuần khiết. Trong một thế giới toàn ninja bắn lửa gọi rồng, Rock Lee không cần phép màu, vì bản thân cậu đã là một điều kỳ diệu rồi. Nếu anh em nào đang xem Baki mà bỗng nhiên thấy sự xuất hiện của một ông chú cơ bắp, râu ria, mặc quần áo kiểu du kích, mắt nhìn như muốn lật đổ cả hệ thống, mà cái tên là Jun Guaveru, thì yên tâm, không phải hoa mắt đâu. Vì đúng vậy, nhân vật này được lấy cảm hứng từ chính Che Guevara, nhà cách mạng lừng danh từng khiến cả châu Mỹ Latin phải đổi màu bản đồ và giờ lên anime để đi đấm nhau với lũ tù nhân cấp S. Ngoài đời, ông là một bác sĩ người Argentina nhưng lại chọn từ bỏ đời sống yên ổn để trở thành biểu tượng vũ trang cho cuộc cách mạng Cuba. Ông không chỉ là người cầm súng mà còn là một biểu tượng tư tưởng đại diện cho chủ nghĩa Mác Lênin kiểu máu lửa. Che đi khắp Nam Mỹ, từ rừng rậm Bolivia đến đường phố Havana, luôn mang trong mình niềm tin sắt đá rằng muốn thay đổi thế giới thì phải hành động, không phải ngồi chém gió. Che Guevara là hình tượng của chống áp bức, chống bất công và không chùn bước. Vậy bản anime có gì đặc biệt? Jun Guevaru là phiên bản nâng cấp cơ bắp của Che. Cũng râu ria, cũng đấu tranh, nhưng thay vì giải phóng nhân dân, ông chọn đấm tay đôi với cả lính gác nhà tù. Trong anime, ông được miêu tả là người duy nhất có thể tự do ra vào nhà tù Mỹ bất cứ lúc nào, thậm chí còn được phép đặt lịch vào tù chơi cho vui rồi ra, như đi khách sạn. Không ai bắt được ông, không ai giữ được ông, và quan trọng nhất, không ai đấm thắng được ông. Thể lực vô lý, tâm lý bất khuất, lại còn phong cách rất khác biệt. Cả Che thật và Jun giả đều là những kẻ ngược dòng xã hội, không đi theo luật lệ thông thường. Một người nổi loạn chống chủ nghĩa đế quốc, một người thì đấm nát mọi thể chế giam giữ, một người truyền cảm hứng bằng diễn thuyết, một người truyền cảm hứng bằng những nắm đấm. Nhưng điểm chung là họ không cam chịu. Họ là định nghĩa sống của cụm từ ý chí thép. Rõ ràng, Jun Guevaru trong Baki không phải là Che Guevara 100%, nhưng là một sự hư cấu có chủ đích, lấy cái chất nổi loạn bất khuất không khuất phục trước quyền lực của Che, rồi cộng thêm 200 kg cơ bắp, một đôi găng tay và quyền năng phá tường bằng ánh nhìn. Nếu Che ngoài đời thật là biểu tượng giải phóng con người khỏi áp bức, thì Jun trong anime là biểu tượng giải phóng chính mình khỏi logic vật lý và hệ thống luật pháp. Giữa một dàn nhân vật Black Clover toàn là hò hét cơ bắp, tốc chiến tốc thắng, thì Gordon Agrippa hiện lên như một bóng đen ngồi yên trong góc, chỉ có một ánh nhìn đầy ám khí và chất giọng u ám như hận đời không hết. Với tạo hình như hét lên mới trốn sâu diễn metal về, Gordon được lấy cảm hứng từ chính ca sĩ nhạc rock huyền thoại Marilyn Manson. Giờ thì nói sơ qua cho mấy anh em chưa nghe nhạc gì. Marilyn Manson, cái tên khiến phụ huynh phương Tây mất ngủ cả thập niên 90. Một nghệ sĩ nổi tiếng với phong cách dark, quái, ma mị, chuyên mặc đồ đen, tô son trắng, mắt thì trang điểm như vừa chui từ nhà xác ra. Marilyn Manson không chỉ là biểu tượng của nhạc rock nổi loạn, mà còn là hình mẫu của kẻ dị biệt làm nên chuyện lớn. Ông thường xuyên gắn với hình tượng ma cà rồng thời hiện đại, từ phong cách đến ca từ, với thông điệp rằng sự khác biệt không phải là thứ cần giấu đi, mà là thứ cần thắp sáng. Nói cách khác, Manson là hiện thân của trường phái càng dị càng chất. Còn Gordon thì sao? Với cái xỉ tai chẳng giống ai, làn da trắng bệch như mới vừa rời nhà xác, môi bôi son đen, nói chuyện thì lý nhí và tuyệt nhiên, không tương tác với ai. Một sự hiện diện trầm lặng, bí ẩn nhưng lại khiến người xem phải chú ý. Và nếu đặt Gordon cạnh Marilyn Manson, ta gần như lập tức nhận ra điểm tương đồng. Về ngoại hình thì quá rõ rồi, từ làn da tái nhợt, ánh mắt trầm mặc đến phong cách thời trang đen từ đầu đến chân và khí chất tôi không thích ánh sáng mặt trời cũng như không thích người lạ. Về cảm giác mang lại, cả hai đều khiến người khác dè chừng từ lúc đầu bởi vẻ ngoài khác biệt và khó đoán. Nhưng càng nhìn kỹ càng tiếp xúc, ta lại phát hiện ra điều mà nhiều người bỏ lỡ. Bên trong cái vẻ gớm ghiếc đó là một trái tim tử tế. Gordon chính là đại diện cho kiểu người bị hiểu lầm, sống lặng lẽ trong thế giới của riêng mình, giống như cách Manson từng bị truyền thông xem như biểu tượng của tiêu cực vì ông không giống ai.
Nhưng khi bước ra khỏi lớp vỏ Gothic trầm cảm, Gordon hiện ra là người cực kỳ quan tâm, luôn theo dõi đồng đội và trung thành tuyệt đối với hội Hắc Bộc Nghiêu. Gordon không cần phải lớn tiếng để chứng minh điều gì, cũng như Marilyn Manson từng không cần chạy theo chuẩn mực để sống sót. Họ chọn cách tồn tại theo kiểu riêng và chính điều đó khiến họ khó quên. Giữa một thế giới ồn ào và hoa mỹ, Gordon là lời nhắc rằng đôi khi những người ít nói nhất, dị nhất và bị hiểu lầm nhiều nhất là những người luôn ở đó, lặng lẽ đứng sau và không bao giờ bỏ rơi bạn bè. Có những nhân vật phản diện khiến ta sợ vì chúng mạnh, có những kẻ khiến ta ghê vì chúng tàn độc. Nhưng Yoshikage Kira lại là một kiểu khác. Hắn khiến người xem lạnh sống lưng, không phải vì gào thét hay tàn sát, mà bởi vẻ quá đỗi bình tĩnh. Yoshikage Kira là kiểu người có thể giết bạn mà không hề cau mày. Hắn không muốn thống trị thế giới, không thèm hơn thua với ai. Điều duy nhất hắn theo đuổi là một cuộc sống yên bình, nơi hắn có thể đi làm đúng giờ, ăn trưa nhẹ nhàng và chặt tay phụ nữ đem về ngửi mỗi tối như thói quen cuối ngày. Nghe có mùi bất ổn chưa? Nếu không được tác giả Hirohiko Araki tiết lộ, chắc tôi cũng không ngờ nhân vật này được lấy cảm hứng từ David Bowie. Vậy để tôi giải đáp thắc mắc cho anh em về David Bowie nhé. Là một trong những biểu tượng âm nhạc lập dị và cuốn hút nhất thế kỷ 20, người ta gọi ông là người ngoài hành tinh của giới nghệ sĩ, luôn xuất hiện với vẻ ngoài phi giới tính, ánh mắt bất đối xứng và phong cách thời trang như đến từ tương lai. Bowie không chỉ là ca sĩ, ông là một hiện tượng. Mỗi lần xuất hiện là một lần tái định nghĩa sự kỳ lạ và cuốn hút. Và một trong những hình tượng nổi tiếng nhất của ông chính là Ziggy Stardust, một ngôi sao nhạc rock đến từ vũ trụ khác, lạ lẫm nhưng đầy mê hoặc. Và đó chính là thứ đã tạo cảm hứng cho Kira, một vẻ đẹp dị biệt, phi thực tế, không lặp lại. Tạo hình của hắn là mái tóc vàng, bộ sút bảnh bao, ánh mắt lạnh như băng. Cách Kira xuất hiện không quá nổi bật, nhưng luôn khiến người khác bị hút vào bởi một sức hút kỳ lạ và không rõ vì sao. Nếu Bowie tạo ra cái đẹp từ sự khác biệt, thì Kira lại dùng cái đẹp để che đi bản thân méo mó của mình. Hắn là hiện thân của mặt tối trong khao khát sống yên bình, nơi sự bình yên đạt được bằng cách thủ tiêu mọi thứ làm mình khó chịu. Vậy một tên tâm thần méo mó và một nghệ sĩ dị biệt có điểm gì tương đồng không? Ta có thể nhận thấy David Bowie là người dùng cái dị để kéo thế giới ra khỏi vùng an toàn, còn Kira lại là kẻ dùng vẻ ngoài hoàn hảo để che đi nội tâm mục nát. Một người là nghệ sĩ tiên phong phá bỏ giới hạn, một người là tên sát nhân dùng bình thường làm vỏ bọc cho bệnh hoạn. Cả hai đều khiến người ta không thể rời mắt, nhưng vì những lý do rất khác nhau. Yoshikage Kira là kiểu phản diện khiến người xem vừa ám ảnh, vừa không thể ngừng theo dõi. Giống như David Bowie trên sân khấu, kỳ lạ, lạ lẫm nhưng có một lực hút không lời. Và Jojo như mọi khi, chưa bao giờ làm tôi thất vọng khi tạo ra một nhân vật có bản sắc, cá tính độc nhất vô nhị. Không phải cứ có phép thuật, quyền năng hay chiến đấu thì mới là nhân vật gây ấn tượng. Có những nhân vật chỉ cần sống, yêu và khắc khoải theo năm tháng cũng đủ để người xem lặng đi. Chiyoko Fujiwara, nữ diễn viên huyền thoại trong Millennium Actress, chính là một trường hợp như vậy. Cả bộ phim như một cuộn phim quay ngược thời gian, nơi Chiyoko không chỉ tái hiện lại vai diễn mà còn sống lại từng ký ức, từng khoảnh khắc, nhập vai vào chính cuộc đời mình. Và đằng sau hình tượng điện ảnh ấy là bóng dáng của hai người phụ nữ có thật từng làm cả nước Nhật nghiêng mình, Setsuko Hara và Hideko Takamine. Setsuko Hara được mệnh danh là nữ thần điện ảnh Nhật Bản, là gương mặt quen thuộc trong các phim của đạo diễn Ozu. Với đôi mắt buồn và ánh nhìn dịu dàng, bà thường vào vai những người phụ nữ giàu đức hy sinh, mang nỗi buồn đẹp và sâu. Trong khi đó, Hideko Takamine là biểu tượng của người phụ nữ kiên cường và độc lập, gắn liền với các tác phẩm của Naruse, những vai diễn đau khổ nhưng không bị lụy, chịu đựng nhưng không buông xuôi. Và Chiyoko chính là tổng hòa giữa hai hình mẫu ấy, một người phụ nữ sống trong dòng chảy điện ảnh và thời đại, mang theo khát vọng yêu và được yêu suốt cả cuộc đời. Điều khiến Chiyoko đặc biệt là cô không chạy theo một giấc mơ quá lớn lao. Cô không muốn cứu thế giới hay làm điều vĩ đại. Điều duy nhất cô muốn là gặp lại người đàn ông mình yêu dù chỉ một lần. Tình yêu đó kéo dài qua chiến tranh, qua thăng trầm sự nghiệp, qua cả tuổi già. Không vì hy vọng mà vì bản thân nó đã trở thành động lực để cô tiếp tục tồn tại. Và ở thời điểm này, cô giống cả Hara lẫn Takamine, những người phụ nữ của thời đại, vừa mềm mại vừa kiên định, sống hết mình cho một điều gì đó lớn hơn bản thân. Trong Millennium Actress, mỗi vai diễn của Chiyoko không chỉ là phim mà là những lát cắt cuộc đời cô. Từ công chúa thời Sengoku, nữ du hành vũ trụ, đến cô gái thời chiến, cô không bao giờ ngừng chạy, không phải vì cô bị ai đuổi theo, mà vì cô luôn đuổi theo hình bóng của người mình thương. Vậy cuối cùng Chiyoko là ai? Là một nhân vật hư cấu nhưng cũng là một phần ký ức tập thể, là một minh tinh tưởng tượng được chắp nối từ những bóng hình có thật. Và cũng như điện ảnh,
Cô không thuộc về một thời đại cụ thể nào. Cô là đại diện cho một nỗi nhớ bất tận, cho khát vọng được sống trọn với cảm xúc, bất chấp thời gian và định mệnh. Chiyoko là minh chứng cho việc cảm hứng từ đời thực không chỉ tạo nên nhân vật, mà có thể chạm đến trái tim người xem bằng chính những điều giản dị nhất. Nói đến Himura Kenshin, người ta không chỉ nhớ đến mái tóc đỏ, thanh kiếm lưỡi ngược và câu nói huyền thoại "tôi sẽ không giết người nữa", mà còn nhớ đến một biểu tượng bất hủ của sự chuộc tội bằng hành động, một sát thủ ăn năn mà hiếm có nhân vật anime nào xây dựng được sâu sắc đến vậy. Nhưng ít ai biết rằng Kenshin không phải hoàn toàn là sản phẩm của trí tưởng tượng. Nguyên mẫu của anh, Kawakami Gensai, là một sát thủ có thật trong lịch sử Nhật Bản, nổi danh vào cuối thời kỳ Bakumatsu, cuối thời Edo, khi chế độ mạc phủ sụp đổ để nhường chỗ cho Minh trị. Ông là một trong tứ đại Hitokiri, những sát thủ khét tiếng đã phục vụ cho phong trào chống mạc phủ, góp phần không nhỏ vào công cuộc duy tân Minh trị, mở ra một kỷ nguyên mới cho nước Nhật. Trong số đó, Kawakami Gensai nổi bật bởi tốc độ ra tay nhanh như chớp. Thậm chí có ghi chép cho rằng ông từng hạ thủ mục tiêu giữa ban ngày mà không ai kịp nhận ra chuyện gì vừa xảy ra. Dù mang danh sát thủ, Gensai lại không hề tỏ ra tàn nhẫn hay máu lạnh. Trái lại, ông nổi tiếng là người điềm đạm, ít nói và có phong thái lặng lẽ đến mức được gọi là bóng ma trong gió. Có thể nói, Gensai là hình mẫu điển hình của một kiếm sĩ sắc bén, lý tưởng và cô độc. Một người chọn chiến đấu cho tương lai, dù thừa biết rằng bản thân có thể sẽ không bao giờ sống đủ lâu để nhìn thấy ngày mai ấy. Còn Himura Kenshin thì sao? Anh từng là Battosai, sát thủ huyền thoại của thời Bakumatsu, người mà chỉ cần nghe tên cũng khiến kẻ thù khiếp sợ. Trong những năm tháng hỗn loạn, khi xã hội Nhật Bản chìm trong bạo lực và đổi thay, Kenshin là lưỡi kiếm máu lạnh của cách mạng, một công cụ được tạo ra để giết, không được phép dò dự và cũng không được phép cảm thấy điều gì. Thế nhưng, khi chiến tranh qua đi và hòa bình cũng bắt đầu được xây dựng, Kenshin chọn buông kiếm, hay đúng hơn là chuyển lưỡi kiếm, thay thế thanh katana sát khí bằng một thanh kiếm lưỡi ngược Sakabato, như một lời thề sống gửi tới quá khứ đẫm máu của chính mình. Từ nay, ta sẽ không giết ai nữa. Anh rời bỏ vinh quang lẫn bóng tối của danh xưng Battosai để lang thang khắp nơi, giúp đỡ người dân yếu thế, cứu lấy những con người lạc lối, không phải để được tha thứ, mà để tự mình gánh lấy những hậu quả từ quá khứ. Sự tồn tại của anh là một cách chuộc lỗi, âm thầm, nhẫn nhịn, không phô trương, như chính con người anh, lặng lẽ nhưng không bao giờ dừng bước. So sánh giữa Kenshin và Gensai, ta thấy cả hai đều là những kẻ bị thời đại sử dụng như công cụ, rồi vứt bỏ khi hòa bình đến. Cả hai đều chiến đấu vì lý tưởng, nhưng đều phải gánh hậu quả bằng sự cô độc kéo dài cả đời. Sự khác biệt ở chỗ, Kenshin được chuộc lỗi bằng tình thương. Anh có Kaoru, có bạn bè, có một mái nhà nhỏ để trở về. Còn Kawakami Gensai, sau khi thời chiến kết thúc, lại bị chính quyền Minh trị xử tử vì không còn cần thiết nữa. Không ân huệ, không huy chương, chỉ là cái kết lạnh lùng của một người đã cống hiến hết mình. Và đó là lý do Kenshin là một phiên bản lý tưởng hóa của Gensai. Anh được sống, được tha thứ, được yêu thương, điều mà ngoài đời Gensai chưa từng có cơ hội. Câu chuyện của anh là minh chứng cho điều đơn giản mà sâu sắc. Dù là ai, từng làm gì thì chỉ cần không dừng lại thì vẫn có thể trở thành người tốt. High School of the Dead là series thuộc thể loại hành động sinh tồn zombie fanservice, ngực rung slow motion, súng thật, vân vân và mây mây. Nói chung là hội tụ đủ các yếu tố cho một trải nghiệm phê. Và giữa một dàn nhân vật cơ bắp, xinh đẹp, bốc lửa hoặc lạnh lùng, Kota Hirano xuất hiện như thể vừa đi lạc từ một quán net cũ nào đó. Cậu ta cận thị nặng, mập mạp, mặt lú, ăn nói thì liên thoáng và đặc biệt, giành súng như lính đánh thuê về hưu. Và bất ngờ chưa? Kota Hirano chính là tên thật của tác giả bộ manga này. Một trong những màn tự đưa bản thân vào chuyện, vừa lộ liễu vừa cực kỳ duyên dáng. Kota Hirano ngoài đời là một mangaka nổi tiếng về phong cách, đúng chất Kota Hirano trong truyện. Đam mê súng ống, béo tốt đáng yêu, thích nhồi nhét văn hóa pop vào từng khung tranh, và có biệt tài tạo nên những nhân vật tuy phèn ngoại hình nhưng bá về tâm lý. Ông chính là tác giả của Hellsing, bộ manga nổi tiếng với ma cà rồng súng đạn, đức quốc xã và rất nhiều máu me kiểu nặng đô. Nên việc ông đưa chính mình vào một bộ truyện zombie tận thế thực ra cũng dễ hiểu thôi. Kota Hirano trong High School of the Dead là một kiểu anti-main cực thú vị. Không đẹp trai, không giỏi võ, nhưng lại trở thành chuyên gia vũ khí của nhóm sống sót. Nếu không có Kota, đám học sinh kia chắc cũng thành zombie từ tập 2. Cậu biết bắn, biết tháo lắp, biết chọn súng nào phù hợp với tình huống nào, và đặc biệt đam mê súng đến mức như thể tận thế xảy ra chỉ để cậu được sống đúng với sở thích. Điều thú vị ở cách xây dựng nhân vật này là tác giả không xây dựng một cách hoàn hảo, mà để Kota vẫn giữ nguyên những nét tự ti, kỳ cục và hơi hướng otaku nội tâm. Cậu vẫn bị coi là thằng béo mê súng, vẫn đỏ mặt khi đứng gần gái xinh,
nhưng khi cần hành động lại chính là người kéo cả nhóm sống sót. So với chính nguyên mẫu ngoài đời, Kota Hirano trong truyện là phiên bản được thỏa mãn, nơi mà niềm đam mê không bị chê cười mà trở thành kỹ năng cứu mạng. Đây rõ là một cú tự fanboy hóa chính mình cực sáng tạo và là minh chứng rằng trong một thế giới nơi ta có thể chết bất cứ lúc nào thì đừng có cười vào mấy đứa nớt. Biết đâu chính chúng nó là người sẽ cứu anh em đấy. Tóc vàng, râu xồm, bắp tay như quả dừa xiêm, áo rách ngực và đặc biệt giọng hét đặc sản như thể mỗi câu nói đều là câu chốt kịch bản. Hulk Hogan không chỉ là một đô vật, ông là một biểu tượng văn hóa đại chúng Mỹ, là bộ mặt đại diện của WWE thời Hoàng Kim, người nâng tầm đô vật từ trò giải trí lên thành show diễn toàn cầu. Hulk Hogan mang trong mình cái chất cơ bắp nhưng dễ gần, to xác nhưng dễ mến. Nhưng điều thú vị nhất là ông từng được hóa thân vào anime mà chẳng cần đóng phim. Và đó chính là nhân vật Bask trong Fist of the North Star, bộ anime đậm mùi testosterone và bạo lực kiểu hậu tận thế, nơi mỗi cú đấm là một vụ nổ và mỗi tiếng gào là một tiếng gọi về tuổi thơ. Bask không phải là nhân vật trung tâm, nhưng chỉ cần xuất hiện một lần là khán giả nhớ mãi. Cơ thể siêu to khổng lồ, phong cách American Muscle điển hình, đặc biệt là gương mặt và râu tóc giống Hulk Hogan đến lạ kỳ. Không cần phải thuyết minh, ai cũng biết đây là màn cameo không chính thức của đô vật huyền thoại trong thế giới anime Nhật. Nhưng điểm thú vị ở đây không chỉ là ngoại hình giống, mà còn là việc cả hai cùng đại diện cho sức mạnh kiểu Mỹ, bộc trực, hoang dã và có gì đó hơi quá tay. Nếu Kenshiro là nhân vật mang đậm tinh thần võ sĩ đạo hậu tận thế, thì Bask là đại diện cho kiểu đánh trước hỏi sau, rất Mỹ, rất đồ vật. Anh em nào từng xem Dragon Ball bản cổ, tức là từ hồi Goku còn nhỏ xíu, chưa biết tóc vàng là gì, chưa có Super Saiyan, chưa biến hành tinh thành pháo bông, chắc chắn sẽ nhớ tới một nhân vật kỳ cục mà bắp tay to hơn cả não người viết kịch bản. Đó chính là Major Metallichon. Nhìn sơ qua thì có thể nghĩ đây chỉ là một chùm mini trong Red Ribbon Army, được dựng lên để làm nền cho Goku bộc lộ sức mạnh. Nhưng nếu là fan cứng của điện ảnh Hollywood, thì anh em sẽ ngay lập tức nhận ra nhân vật này có nét hao hao giống Arnold Schwarzenegger. Arnold ngoài đời là nhà vô địch thể hình thế giới, biểu tượng hành động của thập niên 80-90. Ông cũng là kẻ hủy diệt trứ danh nổi tiếng toàn cầu với trilogy huyền thoại cùng tên. Khi Terminator ra đời năm 1984, Arnold lập tức trở thành hình mẫu lý tưởng cho vô vàn phiên bản cyborg diệt trừ sau này. Và Dragon Ball đã không bỏ qua dịp cơ hội được lấy hình tượng đó. Major Metallichon xuất hiện ở arc Red Ribbon, rõ ràng là một phiên bản parody tếu táo của Terminator. Gương mặt vuông góc cạnh, tóc trải đúng kiểu Hollywood, cơ thể cồng kềnh như được đúc trong lò luyện. Và đặc biệt, khi bị Goku đấm vỡ mặt, hắn để lộ phần máy móc bên trong, y chang cảnh kinh điển của kẻ hủy diệt khi lộ cơ thể robot. Arnold Terminator lạnh lùng, câm lặng, đi đến đâu là đập đến đó, giết người vì nhiệm vụ. Còn Major Metallichon thì giống như phiên bản lỗi nhẹ, cứng đầu, lì đòn nhưng vẫn có chút hài lầy đúng chất Dragon Ball. Trong vũ trụ Bastard, nơi phép thuật hủy diệt và nhạc heavy metal tồn tại như hai mặt của một đồng xu, thì Diamond chính là hiện thân hoàn hảo của sự điên loạn và ám ảnh. Một tay phản diện kỳ dị, gào rú, trang điểm như ác thần thời trang và khóa chất tấn kẻ khác với nụ cười đầy kịch tính. Diamond được lấy cảm hứng từ King Diamond, một trong những biểu tượng lớn nhất của dòng nhạc black metal và heavy metal kịch tính. King Diamond, nghe cái tên thôi anh em đã hiểu tầm cỡ của ông lớn tới đâu rồi. Là thủ lĩnh ban nhạc Merciful Fate và sau đó là King Diamond. Ông nổi tiếng với giọng hát falsetto ma quái, phong cách biểu diễn sân khấu như nghi lễ triệu hồi tà thần, và đặc biệt gương mặt luôn được trang điểm trắng đen như mặt nạ của ác quỷ opera. King Diamond không chỉ hát mà ông còn diễn. Ông xây dựng cả một thế giới đen tối quái đản quanh nhân vật của mình, với máu, nến, đầu lâu và những câu chuyện về chết chóc, ma quái, phản thần. Và Diamond trong Bastard là phiên bản anime hóa của tất cả những điều đó. Từ lớp sơn mặt đen trắng như bước thẳng từ bìa album metal ra, đến giọng cười, thái độ, cả cách gào lên mỗi khi xuất hiện đều mang chất King Diamond nhập vai 100%. Thậm chí cái tên Diamond cũng như một sự hoán âm của từ Diamond. Diamond không phải kiểu phản diện mang triết lý nặng nề, hắn đơn giản là một bản mashup giữa ác mộng thị giác và cuồng loạn thính giác. Một cú shout-out thẳng mặt tới King Diamond và văn hóa heavy metal đen tối. Giờ thì list này lại có thêm một đồ vật nữa. Tôi phải thừa nhận mấy ông truyền đấm bốc này không ngờ lại là nguồn cảm hứng sáng tạo cho nhiều mangaka đến như vậy. Tiếp theo tôi sẽ giới thiệu cho anh em Terry Funk, nguồn sáng tạo ra nhân vật Terry Man trong Kinnikuman. Cũng như những tên tuổi trên, profile của Terry Funk cũng khủng chả kém cạnh. Ông là một trong những tên tuổi lớn nhất của đô vật Mỹ thế kỷ 20, gắn liền với phong cách hardcore wrestling, tức là lên sàn không phải để múa đẹp
mà để đập nhau sống chết. Được yêu quý vì sự bền bỉ, tinh thần chiến đấu đến cùng và cả sự chân thành đến mộc mạc trong từng màn thể hiện. Funk không phải là kiểu đô vật hoa mỹ, mà là kiểu người bạn ta muốn có trong đội nếu ngày mai phải lên sàn tử chiến. Và chính hình mẫu đó đã tạo cảm hứng để tác giả Kinnikuman xây dựng lên Terry Man, người bạn, người anh em và đôi khi là người giữ cho Kinnikuman không toang vì bốc đồng. Cả hai đều đại diện cho tinh thần chiến đấu không lùi bước, dù thân thể rách nát, dù đối thủ mạnh hơn hẳn. Terry Funk ngoài đời đã có những trận chiến đến mức gãy răng, rách trán nhưng vẫn không bỏ cuộc. Và trong anime, Terry Man cũng từng hy sinh cả cánh tay để cứu đồng đội. Phong thái bình tĩnh, ít nói, trung thành và sẵn sàng chịu đau thay cho người khác. Tất cả tạo nên một hình tượng cao bồi chính nghĩa. Nhưng điểm sáng tạo hơn của tác giả Takashi Shimada là Terry Man không chỉ là đô vật, anh còn là cây lý trí trong hội chiến hữu toàn não cơ bắp. Là người thường xuyên giúp Kinnikuman đứng dậy, không chỉ bằng cú đấm tiếp sức mà còn bằng lòng tin rằng chúng ta chiến đấu không phải để chiến đấu mà để bảo vệ nhau. Nếu bạn lớn lên với Captain Tsubasa, bạn sẽ hiểu vì sao nhiều cầu thủ chuyên nghiệp trên thế giới từng nói: tôi đá bóng vì Tsubasa. Tsubasa Ozora không chỉ là một tiền vệ tài năng, cậu là hiện thân của đam mê bóng đá thuần túy, là đứa trẻ sẵn sàng đá bóng với bất cứ thứ gì, trên bất kỳ mặt sân nào và với bất kỳ ai, miễn là được chơi. Với sự ngây thơ, kiên định và lý tưởng của Tsubasa, cùng với những cú sút cong vượt ngoài logic vật lý, đã biến cậu trở thành biểu tượng sống của giấc mơ Nhật Bản muốn vươn ra thế giới. Và biểu tượng đó được truyền cảm hứng từ một con người có thật, Kazuyoshi Miura, hay còn được biết đến với cái tên thân mật là King Kazu. Ông là một trong những cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp đầu tiên của Nhật Bản thi đấu ở nước ngoài, từng sang Brazil khi còn là thiếu niên để theo đuổi giấc mơ trở thành cầu thủ quốc tế, y hệt hành trình của Tsubasa trong anime. Sự nghiệp trên sân của ông kéo dài gần như bất tử, đến tuổi 50 vẫn còn ra sân thi đấu chuyên nghiệp. Và quan trọng hơn cả, ông là hiện thân cho tinh thần kiên cường, bất khuất theo đuổi giấc mơ. Điều thú vị, Miura là người thật đã truyền cảm hứng ban đầu cho tác giả Captain Tsubasa. Nhưng sau đó, chính anime lại truyền ngược cảm hứng cho Miura kiên định đuổi theo con đường bóng đá tới cùng, tạo thành một vòng lặp giấc mơ giữa đời và truyện, giữa hiện thực và hoạt hình. Cả hai đều mang lý tưởng đẹp về bóng đá, không chỉ để chiến thắng mà còn để kết nối và vượt qua giới hạn bản thân. Đều xuất thân khi bóng đá chưa phải quốc hồn quốc túy của người Nhật, nhưng họ chọn đi ngược dòng, đem khát vọng của mình sang thế giới. Và nỗ lực của họ hoàn toàn xứng đáng khi cả hai đều trở thành biểu tượng quốc dân, không chỉ vì tài năng mà vì họ sống thật với tình yêu bóng đá đến cùng. Nếu có ai hỏi Tsubasa có phải là hình ảnh lý tưởng hóa của Miura không, thì câu trả lời là Tsubasa là giấc mơ Miura bắt đầu, nhưng chính Miura là bằng chứng rằng giấc mơ đó có thể trở thành sự thật. Trong Captain Tsubasa, Roberto Hongo là cựu cầu thủ người Brazil, từng thi đấu đỉnh cao nhưng phải giải nghệ sớm do vấn đề thị lực. Khi đến Nhật Bản, ông gặp Tsubasa, một cậu nhóc đá bóng như thể sinh ra để chơi cùng trái bóng, và nhận ra thứ gì đó, một giấc mơ mà chính ông đã đánh rơi. Và thế là ông trở thành người thầy, người dẫn đường, người đầu tiên đưa giấc mơ sân cỏ Nhật Bản bước ra thế giới. Ở ngoài đời, nguồn cảm hứng chính cho Roberto là Socrates El Doctor. Mang băng đội trưởng đội tuyển quốc gia Brazil những năm 1980, Socrates thi đấu bằng cái đầu và trái tim, với phong cách thong thả, thông minh, cực kỳ kỹ thuật. Ngoài sân bóng, ông là bác sĩ y khoa, nhà văn, nhà hoạt động chính trị và xã hội, một người chơi bóng với lý tưởng tự do và công bằng. Có thể nói, Socrates là một trong những cầu thủ hiếm hoi, vừa thi đấu đỉnh cao, vừa đọc triết học, viết báo và vận động chính trị. Người ta gọi ông là cầu thủ tri thức cuối cùng, và ông cũng là biểu tượng cho việc bóng đá không chỉ là bàn thắng, mà còn là cách để hiểu và thay đổi thế giới. Càng kể thì anh em fan cứng Captain Tsubasa cũng đều nhận ra hai nhân vật này quá là giống nhau. Họ đều đến từ Brazil, cái nôi của bóng đá nghệ thuật, đều mang cho mình một sự mệt mỏi sâu sắc, với thể thao đỉnh cao, với áp lực danh vọng, với hệ thống, và đều tìm thấy một ý nghĩa mới khi thấy một thế hệ trẻ đang bắt đầu giấc mơ mà mình đã dang dở. Nếu Socrates từng dùng sân cỏ để đấu tranh cho dân chủ ở Brazil, thì Roberto từng dùng bóng đá để chấp cánh cho một cậu bé Nhật Bản. Nhưng tựu chung, họ đều tin rằng bóng đá không chỉ là trò chơi, nó là ngôn ngữ để thay đổi cuộc đời. Vì là một anime bóng đá mang tinh thần cổ vũ mãnh liệt, Takahashi Yoichi, tác giả của Captain Tsubasa, đã không chỉ vẽ nên những trận cầu mãn nhãn mà còn dồn tâm huyết để xây dựng hàng loạt nhân vật lấy cảm hứng từ những con người vĩ đại của nền bóng đá thế giới: Diego Maradona, Rummenigge, Rivaldo, vân vân và mây mây. Từ kỹ thuật, tính cách đến lý tưởng sống, tất cả đều phản ánh sự am hiểu sâu sắc và tình yêu thực sự mà ông dành cho trái bóng tròn. Chắc hẳn trong lòng Takahashi, bóng đá không chỉ là môn thể thao mà là một ngọn lửa, một thứ ánh sáng có thể truyền từ người này sang người khác, từ thế hệ này sang thế hệ sau,
từ trang truyện sang khán đài và từ màn hình TV thẳng vào những giấc mơ còn non trẻ. Có lẽ vì thế mà Captain Tsubasa không chỉ là một bộ anime, nó là ký ức tuổi thơ, là những giấc mơ bắt đầu lăn tròn như trái bóng trên sân cỏ và là động lực âm thầm khiến bao người xỏ giày và chạy ra sân. Thám tử lừng danh Conan không chỉ nổi tiếng nhờ những vụ án hóc búa mà còn khiến khán giả phải lạnh sống lưng vì nhiều tình tiết đời thực. Từ các hiện tượng xã hội, tội phạm có thật cho đến những vụ án lịch sử từng gây chấn động. Chính sự thật giả đan xen ấy đã khiến mức độ cảm xúc khi xem Conan luôn được đẩy lên rất cao, vừa gay cấn vừa chân thực đến khó tin. Nhưng bất ngờ hơn nữa là không chỉ các vụ án mà chính những nhân vật trong truyện cũng được lấy cảm hứng từ những con người thật, bằng da bằng thịt. Và để tôi giới thiệu cho anh em nhân vật đầu tiên, Ran Mori, cô gái được xây dựng dựa trên hình ảnh nữ thần J-pop ngoài đời thật, Kudo Shizuka. Cô là một ca sĩ, diễn viên, biểu tượng thời trang nổi bật của Nhật Bản những năm cuối thập niên 80 đầu 90. Nổi tiếng không chỉ nhờ giọng hát ngọt ngào và ngoại hình thanh thoát, mà còn vì phong thái chín chắn, kiêu hãnh và nữ tính không yếu mềm ở cô. Cô được coi là biểu tượng của Yamato Nadeshiko phiên bản hiện đại, người phụ nữ Nhật truyền thống nhưng biết đứng vững bằng chính cá tính riêng. Ta sẽ thấy trong Ran Mori có rất nhiều điểm tương đồng với Kudo Shizuka. Mái tóc dài đặc trưng, gương mặt pha trộn giữa dịu dàng và quyết đoán, và nhất là sự bình tĩnh, thấu cảm, có phần trưởng thành hơn so với tuổi. Giữa một dàn nhân vật chạy đua trí tuệ, giữa bao nhiêu cuộc đấu súng, gián điệp, đe dọa và phá án liên hoàn, Ran là người duy nhất không thay đổi nhưng lại không bao giờ bị động. Cũng giống như hình tượng Kudo Shizuka, không ồn ào, không khoe khoang nhưng lặng lẽ định hình nên vẻ đẹp của một thế hệ phụ nữ Nhật biết mình là ai và muốn gì. Nhưng Ran Mori không chỉ dịu dàng, không chỉ là người đứng đợi Shinichi trong im lặng, cô cũng là người cực kỳ quyết đoán, một dạng sức mạnh mềm nhưng không dễ gì lay chuyển. Ran có thể khóc, có thể nhớ, có thể yếu lòng, nhưng khi cần, cô là người dám che chắn cho người khác, dám xông lên để bảo vệ bạn bè và dám đối mặt với nguy hiểm bằng tất cả. Và có lẽ chính nét đẹp ngoài cứng trong mềm, đó là thứ khiến Ran trở thành người kế thừa tinh thần hoàn hảo của Kudo Shizuka. Kudo Shizuka từng là biểu tượng cho hình ảnh người phụ nữ hiện đại Nhật Bản, và Ran Mori chính là bản anime hóa mềm mại nhưng đầy bản lĩnh của hình tượng đó. Haibara Ai hay Shiho Miyano là cựu thành viên tổ chức áo đen, thiên tài nghiên cứu đã tự biến mình thành trẻ con để chạy trốn khỏi tổ chức sau khi bị chính nó phản bội. Từ một nhà khoa học sống khép kín và mang gương mặt lạnh như băng, cô dần trở thành một người đồng hành quan trọng của Conan, không chen vào spotlight nhưng luôn hiện diện mỗi khi cậu cần. Và bất ngờ thay, cô cũng được xây dựng trên nguyên mẫu đời thật. Akina Nakamori, giọng ca đầy nội lực và cũng đầy u ám, một đối trọng sắc nét với Kudo Shizuka của Ran Mori. Trong thập niên 80, Akina Nakamori là biểu tượng của vẻ đẹp trầm buồn, trưởng thành, lạnh lùng, đối lập hoàn toàn với vẻ ngọt ngào, duyên dáng của Kudo Shizuka. Cô hát những bản ballad mang nỗi buồn rất sâu, theo cách trưởng thành, khiến ta phải gục ngã. Cuộc đời của Akina cũng từng trải qua nhiều khủng hoảng, áp lực và tổn thương, khiến cô càng trở thành biểu tượng sống cho những tâm hồn không còn muốn trốn chạy nhưng cũng chưa sẵn sàng để yêu lại. Và như một sự song hành kỳ lạ, Haibara trong anime cũng có tất cả những điều đó. Cô thông minh, sắc sảo nhưng không dễ gần. Cô từng mất tất cả, gia đình, tự do, bản ngã, từng bị chính tổ chức mà mình phục vụ quay lưng lại, từng ngồi trong căn phòng thí nghiệm lạnh lẽo và đối diện với sự thật rằng thế giới không có chỗ cho mình nếu không trở thành kẻ vô cảm. Nhưng cô không chọn trở nên độc ác. Haibara không trả thù cuộc đời bằng căm hận mà bằng cách tiếp tục sống tử tế, sống chậm rãi, sống đủ để thấy mình không bị nuốt chửng. Cô không cố tỏ ra mạnh mẽ nhưng lại là người gánh vác rất nhiều, thường âm thầm đưa ra những quyết định khó khăn nhất mà không mong ai công nhận. Cũng giống như Kudo Shizuka và Akina Nakamori, một người là giấc mơ mùa xuân rạng rỡ, một người là nỗi buồn mùa thu nhẹ tênh. Ran và Haibara chính là hai phiên bản nữ chính rất khác của cùng một câu chuyện. Câu chuyện về việc làm sao để sống tiếp, yêu tiếp khi lòng mình đã đầy vết nứt. Tác giả Oda Eiichiro với kiệt tác One Piece đã tạo nên một trong những hành trình phiêu lưu vĩ đại và giàu cảm xúc nhất nền anime manga toàn cầu. Câu chuyện đi tìm kho báu One Piece không chỉ là cuộc chiến phiêu lưu mạo hiểm mà còn là hành trình khám phá lý tưởng sống, tình bạn, tự do và khát vọng vươn ra thế giới. Đầy thử thách, gian nan nhưng đậm chất giá trị nhân văn sâu sắc. One Piece thành công không chỉ vì câu chuyện độc đáo mà còn nhờ vào dàn nhân vật đồ sộ, sống động và cá tính. Mà nếu tôi ngồi liệt kê hết từ đầu tới cuối thì chắc đến sáng mai cũng chưa xong. Đỉnh hơn nữa là Oda không tạo nhân vật cho vui. Dù là nhân vật chính, phụ, thậm chí chỉ là xuất hiện thoáng qua, mỗi người đều có cá tính rõ ràng, vai trò cụ thể. Điều đó chứng tỏ mỗi lần Oda sáng tạo ra một nhân vật, ông đều dành trọn tâm huyết.
Có lẽ cũng vì vậy mà rất nhiều nhân vật trong One Piece được xây dựng dựa trên cảm hứng từ những con người có thật trong lịch sử hoặc đời sống. Kể thôi cũng đã thấy phục Oda. Từ vua hải tặc Goldie Roger đến Trafalgar D. Waterloo, Alvida, Bellamy vân vân và mây mây. Danh sách này dài như Grand Line, và nếu có thời gian tôi sẽ liệt kê hết. Nhưng trong video này hãy cùng điểm qua những cái tên nổi bật nhất, những nhân vật mà cách Oda xây dựng khiến ta phải trầm trồ vì sự khéo léo, sáng tạo và tôn vinh chất con người trong thế giới hải tặc. Và cái tên đầu tiên tôi xin nhắc đến, một trong những cái tên ấn tượng nhất về khí chất nổi loạn và cá tính bùng nổ, và cũng là một trong những nữ hải tặc thú vị nhất của One Piece, Jewelry Bonnie, người được truyền cảm hứng từ một huyền thoại có thật ngoài đời, Anne Bonny. Bonnie thuộc thế hệ tồi tệ nhất, nhóm những tên tuổi trẻ có tiềm năng khuấy đảo thời đại, và cô là nữ duy nhất trong nhóm ấy. Nhưng đừng vì vậy mà nghĩ cô là hoa cho đủ mâm. Bonnie là người mà từ biểu cảm, hành động đến khí chất đều gào thét lên sự nổi loạn. Và để tạo ra một nhân vật như vậy, Oda đã lấy cảm hứng trực tiếp từ một huyền thoại thực sự ngoài đời, Anne Bonny. Anne Bonny là một trong những nữ hải tặc nổi tiếng nhất thế giới, hoạt động vào đầu thế kỷ 18 tại vùng biển Caribe. Cô sinh ra trong hoàn cảnh trái khuấy, lớn lên với tinh thần phản kháng mạnh mẽ của thời đại. Cô thậm chí từng cải trang thành đàn ông để lên tàu chiến, chiến đấu ngang hàng với thủy thủ nam. Bà sinh ra như để trở thành biểu tượng của phụ nữ không chấp nhận số phận bị an bài của thế kỷ đó. Trong sử sách, Anne Bonny được mô tả là cứng đầu, dữ dằn nhưng rất thông minh và đầy cảm xúc. Khi bị bắt, thay vì cầu xin tha thứ, bà thẳng mặt từ chối ân xá, bảo vệ người tình và đồng đội. Con đường của Jewelry Bonny và Anne Bonny đã giao nhau nhiều lần. Giao điểm khi cả hai đều là nữ hải tặc trong thế giới của đàn ông, nhưng không bao giờ để bị coi là thành phần phụ. Giao điểm thứ hai là họ đều có quá khứ phức tạp và mất mát. Và cuối cùng, hai người phụ nữ ấy đều chọn sống một cuộc đời không hối tiếc, dù là trong thế giới thật hay trên trang truyện. Bonny trong One Piece không chỉ mang tên giống Anne Bonny mà còn kế thừa nguyên tinh thần bất khuất, kiêu hãnh và không chịu bị dán nhãn. Cô là một trong những đại diện rõ nét nhất cho cách Oda vừa tôn vinh lịch sử, vừa biến hóa để đưa những biểu tượng nổi loạn vào thế giới hải tặc, nơi tự do là tất cả và mỗi cá nhân đều có quyền sống đúng với bản ngã của mình. Trong thế giới đầy cơ bắp, râu ria, đấu trí và đấu quyền của One Piece, Ivankov xuất hiện như một quả bom màu sắc. Mái tóc tím bông xù như bắp rang, lông mi dài như cánh quạt trần, váy ôm, giọng hét chói tai và sự tự tin như thể không có gì là không thể. Nhưng đằng sau hình ảnh drag queen quá đà ấy là một trái tim bao dung, một người đấu tranh không mệt mỏi vì tự do, bình đẳng và quyền được sống thật. Ivankov là thủ lĩnh của vương quốc Kamabaka, nơi những người chuyển giới, những cá nhân phi chuẩn mực được sống đúng với chính mình. Anh cô Queen là người đã giúp Luffy cứu Ace bằng hormone tăng lực, là người từng sánh vai cùng Dragon trong cách mạng và là hình ảnh rực rỡ nhất của kiểu anh hùng không theo khuôn mẫu. Còn ngoài đời, cảm hứng chính cho Ivankov là Tim Curry. Tim Curry là diễn viên kỳ cựu người Anh, nổi bật nhất với vai Dr. Frankenfurter trong bộ phim nhạc kịch The Rocky Horror Picture Show năm 1975, một tác phẩm đình đám mang màu sắc văn hóa drag, parody và phản chuẩn giới. Trong phim, Frankenfurter là một nhà khoa học chuyển giới ngoài hành tinh, ngông cuồng, quyến rũ, dị biệt nhưng đầy cuốn hút. Vai diễn này đã trở thành biểu tượng văn hóa của LGBTQ+, và Tim Curry với thần thái đậm chất extra đã truyền cảm hứng cho rất nhiều nhân vật phi giới tính sau này trong văn hóa đại chúng. Và Ivankov với khẩu hình cường điệu, cách tạo dáng sân khấu và cá tính không xin phép ai để được là chính mình, chính là bản anime hóa của tinh thần Frankenfurter, nhưng đặt trong thế giới hải tặc khắc nghiệt. Cả hai đều là hiện thân của sự phá vỡ định kiến giới tính và sống đúng với bản thân dù có bị nhìn bằng ánh mắt kỳ thị. Đều xuất hiện như sự khác thường gây sốc, nhưng rồi để lại ấn tượng mạnh mẽ bằng tình cảm và chính nghĩa. Và quan trọng nhất, họ khiến thế giới trở nên rộng lớn hơn, đầy màu sắc hơn chỉ bằng sự tồn tại của mình. Và việc Oda dùng cảm hứng từ Tim Curry để tạo ra Ivankov chính là minh chứng cho sự táo bạo và sâu sắc trong cách ông này xây dựng nhân vật. Capone Beji giống như Bonnie cũng thuộc thế hệ tồi tệ nhất, nhưng trái ngược hoàn toàn với cô gái nổi loạn bên trên. Beji lại nổi bật bằng sự điềm tĩnh, tính toán và lối sống của một ông trùm mafia kiểu cổ điển, luôn mặc sút lịch lãm và xuất hiện với đoàn tùy tùng, có một gia đình đúng nghĩa với người vợ ngầu lòi Charlotte Chiffon và đứa con bé xíu được cả bằng bảo vệ như báu vật. Beji không thích hô hào tự do, không khát khao làm vua, hắn chỉ muốn sống như một bố già trong thế giới của riêng mình, không bị ai điều khiển và không tha cho ai dám đụng đến gia đình mình. Với nguồn cảm hứng từ Al Capone, anh em chắc hẳn thắc mắc đây là ai. Ông là một trong những trùm tội phạm nổi tiếng nhất nước Mỹ vào thời kỳ cấm rượu Prohibition Era đầu thế kỷ 20, là người lãnh đạo tổ chức Mafia Chicago, kiểm soát buôn lậu rượu,
cờ bạc, mại dâm và hàng loạt hoạt động ngầm. Với bề ngoài cư xử lịch thiệp, ăn mặc chỉn chu, nhưng ông là kẻ máu lạnh trong cách ra tay, sẵn sàng ra lệnh giết chỉ vì mất uy tín. Bị bắt không vì giết người hay buôn lậu, mà vì trốn thuế. Chi tiết hài hước này cũng phản ánh kiểu tội phạm, nội công thâm hậu đến mức pháp luật chỉ còn cách tìm đường vòng để hạ gục. Al Capone không chỉ là trùm xã hội đen, ông là biểu tượng của tội phạm có thương hiệu, được cả truyền thông và văn hóa đại chúng vừa sợ vừa tôn sùng. Oda có lẽ đã thấy ấn tượng với ông trùm này và quyết định tạo ra một nhân vật cho riêng mình với nhiều điểm tương đồng. Cả hai đều xây dựng đế chế của riêng mình dựa trên niềm tin, trật tự và sự tôn nghiêm của đạn dược. Đều yêu gia đình theo kiểu riêng, không cảm xúc lộ liễu nhưng sẵn sàng làm tất cả để bảo vệ. Và đều đại diện cho một kiểu sức mạnh, lạnh và lì. Không bộc phát, không bạo lực tràn lan mà tính toán, uy tín và chính xác như dao mổ. Begi trong One Piece có thể không phải là nhân vật được ưu ái spotlight thường xuyên, nhưng mỗi lần xuất hiện, hắn mang theo phong thái của một Godfather đúng nghĩa. Đặc biệt là trong Ác Đảo Bánh, nơi hắn lập kế hoạch ám sát Big Mom như một màn thanh trừng nội bộ trong thế giới mafia. Và nếu Al Capone từng khiến cả nước Mỹ dè chừng trong những năm 1930, thì Begi khiến cả fan One Piece phải dè chừng mỗi lần hắn bật xì gà, vì biết đâu đó là lúc chiến tranh bắt đầu. Dâu đen trong One Piece là một trong những phản diện khó đoán nhất. Lúc đầu xuất hiện như một tên tấu hài uống rượu ăn bánh, sau đó giết chết đồng đội, phản bội tổ chức, chiếm lấy trái ác quỷ mạnh nhất Yami Yami no Mi, và là kẻ duy nhất đến hiện tại sở hữu 2 trái ác quỷ, phá vỡ mọi quy tắc tồn tại trong thế giới đó. Hắn không có vẻ ngoài đẹp trai, không phát ngôn triết lý sâu sắc, không hành xử cool ngầu như nhiều phản diện khác, nhưng đó mới là điểm đáng sợ. Dâu đen là người duy nhất dám dơ, dám làm tất cả, miễn là đạt được mục đích. Hắn đại diện cho mặt tối của giấc mơ hải tặc. Nếu Luffy là tự do vị tha, thì dâu đen là tự do ích kỷ tột độ. Và tất cả những điều đó Oda không xây dựng ngẫu nhiên, mà là dựa trên một con người thật từng khiến cả vùng biển Đại Tây Dương phải rùng mình. Edward Teach, Blackbeard là tên cướp biển người Anh hoạt động vào đầu thế kỷ thứ 18, nổi danh là một trong những hải tặc khét tiếng và tàn bạo nhất lịch sử. Gọi ông là dâu đen vì để râu siêu dài, tết thành nhiều lọn, thậm chí cài dây trái chậm lên tóc khi ra trận để tạo hiệu ứng khói mù ghê rợn. Với tàu riêng, băng riêng, ông đã trở thành bậc thầy gieo rắc sợ hãi. Đôi khi chỉ cần cái tên Blackbeard cũng đủ để khiến thuyền trưởng nộp hết của cải. Blackbeard thật không hẳn là một kiếm sĩ hay nhà chiến lược kiệt xuất. Ông dùng tâm lý và sự tàn độc để tạo quyền lực, giống hệt những cách Marshall D. Teach tận dụng hỗn loạn để trỗi dậy. Marshall D. Teach là một trong những minh chứng rõ nhất cho cách Oda không chỉ tôn vinh huyền thoại hải tặc, mà còn mổ xẻ chúng đặt vào tay kẻ phản diện và cho chúng sống lại bằng hình ảnh hoàn toàn mới. Nếu Goldie Roger là hải tặc mang tinh thần vua chúa, thì Teach là phản ánh trần trụi nhất của hải tặc thật ngoài đời, sống vì bản thân, dẫm đạp lên tất cả để chạm đến đỉnh cao. Và có lẽ chính vì vậy hắn mới đáng sợ đến thế, vì không phải kẻ mạnh nhất mới nguy hiểm nhất, mà là kẻ không từ bỏ thủ đoạn để trở thành mạnh nhất. Vậy là chúng ta vừa hoàn thành xong danh sách cực kỳ thú vị này rồi. Từ những nhà văn đau đáu trong bóng tối đến các vận động viên huyền thoại, những tên tội phạm có thật hay cả biểu tượng văn hóa đầy màu sắc, tất cả đều từng tồn tại ngoài đời thực và được tái sinh một cách đầy sáng tạo trong thế giới anime. Hy vọng sau khi xem xong video này, anh em không chỉ nạp thêm khá kiến thức thú vị để tấu hài học thuật với bạn bè, mà biết đâu đấy, nó lại truyền cảm hứng để anh em bắt đầu viết nên những câu chuyện của chính mình. Còn giờ thì nếu thấy hay, đừng quên để lại một like, một subscribe và gõ nhẹ cái nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung chất lượng nhất của Anime Rewind. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. See ya!